Sẽ giữ cái nút nhỏ này coi nó nhận không. Nó chạy qua chạy lại mà nó không thấy, nó báo, nó không thấy báo Bluetooth anh em ơi. Zoom lại cho anh em nhìn ha. Nó bị mất cái con thạch anh anh em. Ở đây nó có một con thạch anh để Bluetooth hoạt động anh em. Thì con thạch anh này nó bị bung rồi nè. Anh em thấy không? Ở bên con thạch anh này là của MFC hay gì á thì nó còn nè. Đó. Bấm ra ha. Đó anh em thấy ha, nó nhận nè. Là ok nha anh em. Thì cái này á thì mình sẽ gáp lại rồi mình cắm vô máy thử coi nó có hoạt động này bình thường nha. Thì ở đây mình chỉ test thôi nha anh em. Cái này mình rút ra thì nó không có nhận, nó không nhận tín hiệu ha. Này chắc bị lỗi cái mạch SLSR rồi nha anh em. Này là ghi hư kết nối nè. Lúc mình cắm vô thì nó nhận ha. Còn cái này là mình rút ra thì nó không nhận nè. Đó. Anh em thấy nó đâu có tín hiệu kết nối Bluetooth đâu ha. Đó. Cái tay này cắm vô cái thân máy á, nó báo vẫn nhận nha. Và mình rút ra thì nó không thấy nó nhận nha anh em. Để mình tháo cái máy này ra coi bên trong nó làm sao nha anh em. Cái rút ra mà chế độ Bluetooth đó thì nó không thấy nhận, nhưng cắm vô máy thì nó lại nhận nha. Cái này mình sợ nó bị treo cái bên trong thôi. Đây. Mình sẽ tháo cái cục pin nè. Mình sẽ tháo pin ra mình cắm lại thử. Có những trường hợp mà mình tháo pin ra cắm lại thì nó lại nhận anh em. Sao cứng quá ta. Đó. Và tiện thể là mình vệ sinh cái chỗ này luôn. Nó có một cái socket ngay đây nè anh em. Thì mình xịt một ít dung dịch vô để mình vệ sinh thôi. Đó, nó có socket ngay đây nè. Xịt dung dịch vô đây ha. Đó. Rồi mình sẽ lấy cái bàn chải mình chà nó. Ok. Rồi mình sẽ cắm pin lại nha. Cắm pin lại thử. Xem nó còn bị cái lỗi đó không nha. Rồi, bây giờ mình ráp vô nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắm vô cái thân máy để mình test lại thử này.
Cắm vô thì nhận rồi anh em. Để mình rút ra coi nó còn nhận không nha. Rút ra thì nó không thấy anh em. Mà mình thấy có cái mạch SLR ở đây nó bị có vấn đề nè ha. Và cái nút reset này mình không giữ reset được anh em. Thì mình sẽ thử thay cái mạch nút này để mình reset cái máy này coi nó nhận không nha. Cái này nút reset là thua nè. Nó không nhận nút reset. Rồi mình sẽ tháo cái main này ra nha anh em. Tháo cái main này ra để thay cái nút SLR nha. Nút đó nó có vấn đề rồi. Mình không biết coi nó có bị đứt không ta. Không thấy đứt nha. Cái mạch này hơi cong á. Cái mạch này nó hơi cong. Nó không sát hay sao. Không thấy đứt. Ở đây thì mình không thấy đứt mạch nha. Đây còn nguyên nè. Mình sẽ tháo cái này ra, mình gắn lại cái mạch đây. Sẽ gắn lại cái mạch này. Rồi mình sẽ bắt ốc lại. Cái mạch SLR anh em gắn ra tháo vô nhiều lần đó, nó sẽ bị giống như nó bị giãn anh em. Nhiều khi anh em gắn lại nó cũng không nhận đâu. Bản thân cái nút nó bị giãn rồi. Cái socket đó nó bị giãn ra thì anh em gài vô đó, nó không sẽ ăn chân á. Thì bắt buộc mình phải tìm một cái mạch SLR đó, nó có cái bản dày hơn một chút xíu thôi. Rồi mình sẽ gắn vô lại mình test nè. Rồi mình đẩy lại thử. Ok nè anh em. Giờ mình thử reset thôi ha. Anh em giữ cái nút nhỏ thì cái Joy-Con anh em sẽ được reset nha. Rồi mình cắm vô coi cái máy mình nó nhận. Rồi mình sẽ cắm vô cái máy. Ở đây có cái máy đây. Nó sẽ nhận như cái tay mới anh em. Sẽ giữ cái nút nhỏ này coi nó nhận không. Nó chạy qua chạy lại mà nó không thấy nó báo, nó không thấy báo Bluetooth anh em ơi.
Thì cái mạch Bluetooth của cái này nó có vấn đề anh em. Nó vẫn nhận nha. Nhưng Bluetooth thì không thấy. Nên thử coi mình mở Bluetooth lên chưa. Bluetooth có mở nè anh em. Rồi cái này là bị lỗi Bluetooth rồi nha anh em. Không phải là lỗi bình thường. Nó bị lỗi cái mạch Bluetooth rồi. Rồi cái này mình sẽ để sửa sau nhau. Rồi mình tháo cái Joy-Con này để kiểm tra anh em, thì mình thấy cái chỗ này nó bị có vấn đề này anh em. Nè, anh em nhìn zoom lại cho anh em nhìn ha. Nó bị mất cái con thạch anh anh em. Ở đây nó có một con thạch anh để Bluetooth hoạt động anh em. Thì con thạch anh này nó bị bung rồi nè. Anh em thấy không? Ở bên con thạch anh này là của MFC hay gì á thì nó còn nè. Đó, thạch anh thì nó giống như vậy ha. Cái này nó bung cái đầu ra luôn rồi anh em thấy không? Thì cái này á, bắt buộc là mình phải thay con thạch anh mới nha anh em. Chứ không thay con thạch anh khác á, thì cái mạch mình nó không kết nối Bluetooth được đâu. Rồi mình sẽ tiến hành thay cái con thạch anh mới cho anh em xem nha. Thì cái cách hàng á, cũng rất là đơn giản, không có phức tạp đâu. Rồi ở đây á, mình có một cái men á, mà cái con thạch anh nó còn sống nè anh em. Thì mình sẽ tháo con thạch anh trên cái men này ha, và gắn vô cái men của khách nha anh em. Đây mình sẽ quay cái clip hướng dẫn để mình hướng dẫn anh em tháo cái con thạch anh này ra nha. Cái này nó hơi cao quá anh em, nên cái máy mình nó focus không được. Thì mình cho nó thấp xuống ha. Đây anh em thấy con thạch anh ha. Đây nó có một con thạch anh ở đây nè anh em. Giờ mình khò ở phía dưới á, để mình lấy con thạch anh này ra nha. Tại vì mình không có khò phía trên là anh em biết sao không? Khò phía trên á, nhiệt độ nó cao, nó có thể là mà chết con thạch anh nha anh em. Rồi mình sẽ tiến hành khò bên dưới để mình lấy cái con thạch anh này ra. Tại vì cái yêu cầu của mình là muốn lấy để xài anh em, chứ không phải mình tháo bỏ, nên anh em chịu khó là khò bên dưới nha. Đó. Và để khò được anh em chỉnh nhiệt độ cho mình là mức 3 nha anh em. Và gió là mức 2 thôi. Thì khi đó mình khò sẽ nó không làm bong cái mạch của mình. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành khò cho anh em xem nha. Đây
Đây mình sẽ có một cái máy khò ha, mình sẽ khò ở phía dưới đây. Và để khò được anh em cho một ít mỡ hàng lên nha. Đó. Rồi mình sẽ khò chung quanh này ha. Và nếu anh em muốn tăng nhiệt độ anh em phải tăng từ từ thôi, anh em đừng tăng gấp quá. Chỗ này nó sẽ bị sốc á. Cái men này nó hơi nhỏ nha anh em. Lâu mình sẽ thăm nó coi nó chảy chân chưa nha. Rồi, bây giờ mình tăng nhiệt độ lên 3,5 nha. Rồi, tăng lên mức 4 luôn. Khi này là mình bắt đầu lấy con IC ra được rồi nè. Rồi, ok anh em, mình đã lấy ra được rồi ha anh em.
Rồi cái đến là mình sẽ lấy con IC này ra nha anh em, và mình phải lấy một cái miếng băng keo cách nhiệt đó mình che lại. Thì ở bên đây nó có phần nhựa nè, mình phải che lại bớt nha, cho cái nhiệt độ nó đừng có ăn lên mấy phần nhựa này, nó sẽ bị cháy anh em. Thì mình sẽ dùng một cái băng keo cách nhiệt nha, ở nhiệt độ cao luôn á. Rồi bây giờ là mình sẽ tháo cái con IC này ra nha anh em. Cái con thạch anh chứ, mình nói lộn, đây là con thạch anh nha anh em. Sẽ tiến hành tháo con thạch anh này ra và thay con thạch anh mới vô. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành làm cho anh em xem nhé. Trước hết là mình sẽ để ở nhiệt độ nó thấp thôi nha, mình sẽ không để nhiệt độ cao, cỡ gió 3 thôi. Mình sẽ để một cái miếng mở hàng lên trước nha. Đó. Mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên trước và anh em khò cho nó vòng vòng như vậy. Rồi cái đến đó là anh em tăng nhiệt độ lên chút nha, tăng nhiệt độ lên 4 nè, anh em khò xéo như vậy cho mình. Rồi rồi ok ha. Thì xong rồi mình sẽ để cái con thạch anh mới vô nha anh em. Cái con thạch anh nãy mình mới lấy ra, và anh em nhớ để đúng chiều nha anh em. Đây. Đây. Sẽ để con thạch anh vô. Ở đây á, mình cái chiều của nó là sao ta, mình coi lại nha anh em. Đây cái con những cái chân này á, mình nó có những cái số trên đây nè anh em. Để mình sẽ dùng cái mình sẽ dùng một cái ít dung dịch đó anh em vệ sinh cho nó thấy được cái chân nha. Nó có số ở trên cái lưng đó anh em. Ở đây mình không thấy được cái số nào hết. Đây anh em thấy ha. Đó 56 này anh em thấy không? Hồi nãy cái chiều của cái đây là chiều 56 này ha. Hồi nãy anh em nhớ không? Ở trên cái hình nãy mình chụp lại anh em, 56 là theo cái hướng của cái đây. Số 5 số 6 ở dưới đít này anh em. Bên trái ha. 56 nè. Thì nó theo cái chiều của cái mũi tên đó anh em. Cái chiều của cái mũi tên là nó quay trở về đây ha. Vậy là đúng của nó là vậy nè anh em. Đó. Đúng của nó là vậy. Vậy ha.
Đây mình zoom xuống cho anh em xem ha. Đó. Đây 56 theo cái chiều mũi tên là ở đây ha. 56 là đây. Cái này không thấy luôn. Nè, số 5 số 6 nè. Số 6 ok anh em. Đúng rồi. Số 0 là gì đây? 0440. Ok, rồi vậy là đúng rồi nha anh em. Vậy mình hàn vô lại nè. Mình sẽ để cho cái con này nó ngay cái vị trí này. Và mình hàn lại. Rồi. Đó. Giờ mình sẽ để cho nhiệt độ nó ở mức 3. Mình cho nó hơi ấm ấm xung quanh trước nha. Mình làm cho nó thích nghi nhiệt từ từ cho nó không có bị sốc anh em. Rồi. Kế đến là mình sẽ tăng nhiệt độ lên là mức 4 nha. Bây giờ là nó sẽ tan chảy ra luôn đó anh em. 5 6. Đó, anh em thấy cái chân nó chảy ra không? Rồi nó chảy ra vậy thì mình xả nhiệt ra được rồi anh em. Mình không cần phải thổi nhiệt vô nữa đâu. Nè nó khô lại nó nhiệt độ nó thấp xuống là tự động dính vô nè ha. Đó anh em thấy. Rồi bây giờ mình để cho cái men nó khô á, nó nguội lại á, rồi mình sẽ tiến hành mình test nha anh em. Nè anh em thấy số 5 số 6 không? Nãy mình có chụp nè anh em. Số 5 số 6 này là theo hướng của chiều mũi tên nè. 40 nè ha. Thì mình nhớ mình gắn đúng chiều là ok anh em. Rồi ha. Và bây giờ mình đợi cho cái men nó nguội á anh em. Rồi mình sẽ test cho anh em xem. Rồi mình thay xong cái con thạch anh rồi nha anh em. Thì bây giờ á, anh em muốn test lại á, thì anh em làm theo cách của mình nha. Thì mình có cái men ha. Rồi anh em sẽ gắn cái men này vô cái mạch XL, XR nha anh em. Thì cái mạch này nó có cái nút mà reset á, thì anh em giữ cái nút đó thì nó sẽ kết nối với cái máy Nintendo Switch á. Thì mình sẽ lợi dụng cái tính năng đó để mình check cái Bluetooth coi nó nhận chưa nha. Thì bây giờ mình mở cái máy Switch lên luôn nè anh em. Đó, mình sẽ vô cái mục này nha. Thì anh em vô được cái mục này, anh em bằng cách là anh em vô cái controller này ha. Anh em vô cái chức năng controller này. Rồi anh em bấm vô Generate Order nha. Thì nó sẽ ra cái mục này. Thì lúc mà cái tay cầm của anh em á, giữ cái nút mà nhỏ ở giữa hai cái nút XLR á, thì nó sẽ tự động kết nối nếu anh em mở cái chức năng này lên nha. Thì mình sẽ để chức năng này qua bên. Thì ở đây nó chưa có Bluetooth á, chưa có cắm cái dây Bluetooth á, thì nó tín hiệu nó sẽ rất là gần ha. Thì mình phải để kế bên cái mạch luôn. Bây giờ mình cắm một cái nguồn vô nha anh em. Đó. Cái đó là anh em sẽ giữ cái nút nhỏ phía sau này cho mình nha.
nó có một cái nút nhỏ ngay đây nè, thì anh em bấm cái nút giữa để nó giống như cái nút này nè anh em. Đó, cái nút nhỏ là nút này ha, mà mình không có lật cái men này lên được nha anh em, tại vì mình đang cắm vậy á. Thì nếu mà anh em lật như vậy thì nó sẽ đứt dây này kia, thì mình sẽ để theo cái vị trí này luôn, mình sẽ nhấn giữ cái nút này ha. Thì anh em sẽ thấy cái đèn nó chạy qua chạy lại nha. Đó. Thì họ anh em sẽ thấy cái máy mình nó, tay cầm mình nó sẽ được be với cái đây anh em thấy ha, chỗ này nè, nó được be với cái máy ha, là ok nha. Hồi nãy nó mới nhảy lên đó anh em, mình để xa quá nó không nhận được. Rồi mình sẽ nhấn lại nè anh em thấy. Bấm ra ha. Đó anh em thấy ha, nó nhận nè. Là ok nha anh em. Thì cái này á thì mình sẽ gáp lại rồi mình cắm vô máy thử coi nó có hoạt động này bình thường nha. Thì ở đây mình chỉ test thôi nha anh em. Vậy là ok nha anh em. Rồi cái tay cầm này mình phía xong rồi nha anh em. Bây giờ mình cắm vô để mình test lại nha. Rồi mình sẽ bấm vô đây ha. Thì anh em thấy á, mình cắm vô thì nó nhận nè anh em. Thử mình rút ra coi nó nhận không nha. Rồi nó vẫn nhận nha anh em. Vậy là ok rồi nha anh em. Thì mình sẽ vô kiểm tra lại nút luôn. Đây, XABI nè anh em. Này là mình đã rút ra rồi nha. XABI ha. Ok nha anh em. Và hai cái nút nhỏ nè cũng ok luôn. Thì sẵn mình kiểm tra cái joystick luôn nha anh em. Joystick ngon nè. Rồi ha. Cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Nếu anh em thấy video của mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em nha. Còn nếu mà anh em muốn donate cho mình để duy trì cái kênh này á, thì hãy bấm vô nút cảm ơn ở bên dưới nha, nút thank á anh em. Thì anh em muốn donate bao nhiêu cũng được. Thì mình xin cảm ơn anh em luôn. Thì chúc anh em thật là nhiều sức khỏe nha và thành công.